A bite of Việt. Learn Vietnamese naturally, bite by bite. Sáng Chủ nhật, Tí đi chợ mua rau. Tí muốn nấu canh và làm gỏi. Tí đi tới sạp rau rồi hỏi: Chị ơi, cà chua bao nhiêu một ký? Chị bán hàng nói: 30.000 một ký em. Tí nhìn thấy rau muống nên hỏi tiếp: Chị ơi, rau muống bao nhiêu một bó? 10.000 một bó nha em. Tí mua cà rốt, bắp, khoai tây, hành tây, cà tím, dưa leo, xà lách, bắp cải và bông cải xanh. Thấy một cục màu xanh lạ lạ, Tí hỏi: Chị ơi, cái này giá sao chị? Chị bán hàng cười: Cái đó không bán em. Tí ngạc nhiên: Ủa, sao lại không bán? Chị bán hàng cười lớn: Đó là cục xà bông chị để rửa tay mà. Sáng Chủ nhật, Tí đi chợ mua rau. Tí muốn nấu canh và làm gỏi. Tí đi tới sạp rau rồi hỏi: Chị ơi, cà chua bao nhiêu một ký? Chị bán hàng nói: 30.000 một ký em. Tí nhìn thấy rau muống nên hỏi tiếp: Chị ơi, rau muống bao nhiêu một bó? 10.000 một bó nha em. Tí mua cà rốt, bắp, khoai tây, hành tây, cà tím, dưa leo, xà lách, bắp cải và bông cải xanh. Thấy một cục màu xanh lạ lạ, Tí hỏi: Chị ơi, cái này giá sao chị? Chị bán hàng cười: Cái đó không bán em. Tí ngạc nhiên: Ủa, sao lại không bán? Chị bán hàng cười lớn: Đó là cục xà bông chị để rửa tay mà. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Thank you for watching. If you like this bite, please hit subscribe for more.